Hello các bạn, chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube Thunderstorm Bogo. Trong video của ngày hôm nay, mình sẽ tiếp tục gửi đến cho các bạn các trận đánh Go Battle League thuộc khuôn khổ giải Strong Cup Pre-League Edition 1500CB với một team hoàn toàn mới, đó chính là Gastroden D-League. Backline gồm có Mantine và Medicham. Mantine mình cho rằng là một Pokemon thực sự các bạn quay trở lại ở trong Strong Cup này, mặc dù các đòn Wing Attack đã bị nerf đi nerf biệt, tuy nhiên những đòn tấn công như là Aerial Ace sẽ cực kỳ hiệu quả là những Pokemon như là Gastrodon, Anahihi, một số Pokemon mang hệ cỏ như là Chestnut xuất hiện rất nhiều trong giải lần này. Đồng thời các đòn Ice Beam sẽ đánh cực kỳ hiệu quả là những Pokemon mang hệ rồng và bay, có thể kể đến như là Gustlaw hoặc là Mandibuzz xuất hiện cũng rất nhiều ở giải Strong Cup này. Do đó mình cho rằng Manta chính là một vũ khí bí mật trong team này để chúng ta có thể phá vỡ được đội hình của đối phương. Đồng thời Gastrodon cũng là một list tốt khi chúng ta có thể dễ dàng thắng kèo được các Pokemon như là Toxapex, hay thậm chí là mang đến áp lực phải shield cho những Pokemon trong những kèo mà chúng ta có thể đánh neutral như là Anahalab, Gustlaw hoặc là Sableye. Medicham thì trong giải lần này chúng ta có thể lựa chọn đi các đòn Dynamic Punch, Psychic hoặc là Dynamic Punch, Ice Beam tùy vào khối đội hình của các bạn. Nhưng mình cho rằng Medicham bắt buộc phải đi đòn Dynamic Punch, bởi vì các đồ này sẽ đánh cực kỳ hiệu quả lên những Pokemon như là Gastrodon, hay kể ra những Pokemon khác như là Drapion, thậm chí là Mandibuzz cũng có thể là một ví dụ điển hình. Gustlaw. Cụ thể đội hình này sẽ hoạt động có hiệu quả trong video của ngày hôm nay hay không, mình mời các bạn đi vào nội dung chính của ngày hôm nay để xem rằng có thực sự đáng giá để sử dụng một đội hình mà chỉ gồm những meta cũ như thế này hay là không hay nha. Đầu tiên chúng ta có Gastrodon đối đầu với Swampert Shadow. Đây là một kèo mà mình cho rằng Gastrodon dễ dàng làm chủ được thế trận, bởi vì các đòn Hydro Cannon mặc dù là rất mạnh, tuy nhiên Gastrodon có đủ độ trâu để sang được ít nhất là một đòn Hydro Cannon. Để bảo vệ cho Gastrodon còn phải mạnh thì mình đã quyết định Down Shield đầu tiên và sau đó phản công lại với đòn Body Slam. Body Slam sẽ gây áp lực lên Swampert và bắt buộc Pokemon này phải shield. Vì đối phương đã timing không tốt trước đó nên mình đã kịp thời lên được thêm một đòn Body Slam thứ hai trước khi mà Swampert sạc được thêm một đòn tấn công Hydro Cannon nữa. Và mình quyết định đao cá siêu cuối cùng để bảo vệ cho Gastrodon. Đối phương không swap, điều này làm cho mình nghĩ rằng ở backline họ sẽ có một Pokemon nào đó yếu thế so với Gastrodon. Nhưng không, đó lại là Feraligatr. Và trong tình huống này, việc của Gastrodon cần phải làm đó chính là cố gắng lấy được shield còn lại của đối phương, và mình sau đó sẽ tung ra Mantine hoặc là Medicham. Medicham hoàn toàn có thể sang được một đòn Hydro Cannon trong heo rank này, và chỉ một đòn Dynamic Punch thôi là chúng ta sẽ đủ sức để hạ gục được đối phương. Tuy nhiên ở backline của đối phương có một Pokemon rất khó nhằn trong team này, đó chính là Azumarill. Các đòn Playground hay thậm chí là Ice Beam đều đánh neutral lên Mantine và Medicham và Gastrodon của chúng ta. Medicham thì sẽ bị hạ gục bởi một đòn tấn công Playground, tuy nhiên đối phương đã quá tham lam khi quyết định thả đòn Ice Beam để farm thêm năng lượng, và điều này đã tạo điều kiện cho mình tung thêm một đòn Psychic, và sau đó mình đã ngay lập tức nhảy sang Mantine. Mantine có thể sang được bất kỳ một đòn sạc môn nào từ phía Azu. Mình cho rằng có thể sang được hai đòn Ice Beam hoặc là hai đòn Playground, và việc mà mình cần phải làm đó chính là tích trữ thật nhiều năng lượng lên trên Mantine để khi mà Feraligatr quay trở lại mình sẽ thả được ít nhất là một đòn Airways lên trên Pokemon này, đưa Pokemon này vào trong tầm mà mình có thể farm down hoặc là với Mantine hoặc là với Gastrodon. Trong điều kiện này thì mình cho rằng Gastrodon sẽ là con bài chiến lược của mình. Đây là CMB và một đòn Crunch không đủ sức để hạ gục được Mantine và Mantine của mình để dễ dàng thắng được Feraligatr trong kèo đấu này. Khi mà Azumarill của đối phương quay trở lại, mình đã quyết định tung ra thêm 4 đòn Fast Move nữa trước khi thả đòn Body Slam. Body Slam đến từ phía Gastrodon để dễ dàng thắng được Azumarill, giúp cho mình giành được chiến thắng trong trận đấu đầu tiên, một trận đấu cũng tương đối là nhẹ nhàng. Trận đấu tiếp theo chúng ta có một Neutral League, Azu đối đầu với Gastrodon. Gastrodon trong các kèo đấu có shield luôn luôn có lợi thế hơn Azu, bởi vì chúng ta dễ dàng hạ gục được Azu trong các đòn up power, và nếu như đối phương chỉ tung ra các đòn Ice Beam hoặc là Playground thì những đòn này cũng mang tính neutral đến khi đánh lên trên Gastrodon. Nhưng bù lại Gastrodon có được 2 damage từ các fast move là các đòn Mudslap. Mudslap có raw damage cao hơn Bubble của Azumarill khá là nhiều, và sau khi down shield để chặn đòn Ice Beam từ Azu, mình đã quyết định farm down hoàn toàn Pokemon này, tích trữ được rất nhiều năng lượng lên trên Gastrodon.
Pokemon thứ hai của đối phương là Primeape, và đây sẽ là cơ hội để cho Mantine của chúng ta farm thật nhiều năng lượng, bởi vì đối phương đã quyết định hoàn toàn farm down Gastrodon của mình. Từ đó mình sẽ có cơ hội tung thêm một đòn Earth Power one shot Primeape rất nhẹ nhàng. Và ở backline đối phương chỉ còn có Gastrodon, một miếng mồi ngon cho Mantine của chúng ta. Đối phương đã chấp nhận đầu hàng cuối game. Game đấu tiếp theo thì chúng ta có một easy league, đó chính là Lucario. Dân đối phương đã ngay lập tức swap sang Pokemon thứ hai của họ là Mandibuzz. Đây là lý do vì sao mình khuyên các bạn đi đòn Ice Beam thay vì Water Ball. Bản thân mình không có các thẻ TM để đổi chiêu Water Ball thành Ice Beam, do đó mình bắt buộc phải dùng chiêu này. Nhưng nếu như những bạn nào mà có thẻ TM thì mình vẫn khuyên rằng hãy tẩy chiêu này đi, đổi thành thay thế chiêu Water Ball đi và đổi thành Ice Beam. Bởi vì trong giải đấu lần này có rất nhiều Mandibuzz xuất hiện, và những đòn tấn công đến từ Mantine như là Ice Beam thì chỉ cần 2 đòn là có thể gọt được Mandibuzz. Tín hiệu lạc quan cho chúng ta đó là khi mà Mantine đã lấy được một shield của Mandibuzz, mình đã thả cho Mantine bị hạ gục, đồng thời đưa Medicham vào trận. Medicham hoàn toàn có thể tank được một đòn Aerial Ace, tuy nhiên lại không quá thoải mái, do đó mình đã quyết định down shield để chặn đòn tấn công này từ Mandy, và sau đó farm thật nhiều năng lượng, tung một đòn Dynamic Punch. Mình không nghĩ rằng Dynamic Punch trong hell rank này đủ sức để hạ gục được Mandibuzz, nhưng không, Dynamic Punch đã dễ dàng hạ gục được Mandy. Và ở backline đối phương chỉ có Trebian. Đó là lý do vì sao mà chúng ta cần phải có Dynamic Punch trên Medicham trong giải đấu lần này. Khi mà Trebian xuất hiện thì mình hiểu rằng đây là tín hiệu để cho mình giành chiến thắng trong game đấu lần này, bởi vì các đòn Must Slap kết hợp với combo Up Power hoặc là Body Slam sẽ thừa sức giúp cho Gastrodon của mình giành chiến thắng trước Trebian và cả Lucario nữa. Đối phương chỉ thả các đòn Aqua Tail, điều này khiến cho mình chắc chắn rằng đối phương chỉ đi bộ sạc mua là Aqua Tail và Slug Bomb thay vì đòn Crunch như thường lệ. Body Slam đến từ phía Gastrodon hạ gục được Trebian, và khi mà Lucario quay trở lại, một đòn Up Power đến từ phía Gastrodon đã boom, one shot Lucario. Rất thỏa mãn đúng không các bạn? Good game. Game đấu tiếp theo chúng ta có một neutral league, đó chính là Obstagoon. Obstagoon là một Pokemon cực kỳ hiếm gặp ở trong giải đấu lần này, và như chúng ta thấy Obstagoon không còn là một meta quá mạnh giống như trước kia, bởi vì các đòn counter vừa bị nerf đã miệt đi, đồng thời có rất nhiều Pokemon fighting xuất hiện ở giải Greenwich và có cấp 1500, cho đó Pokemon này không còn là một lựa chọn hàng đầu nữa. Sau khi đòn Up Power đi trúng đích lên Pokemon vừa swap của đối phương là Polito, mình đã ngay lập tức nhảy sang Mantine. Mantine có thể tank được một đòn Ice Beam hoặc là Blizzard tương đối là nhẹ nhàng, đúng như vậy. Và việc mà mình làm đó là full fast move farm down Polito của đối phương. Khi mà Ops quay trở lại, mình sẽ dễ dàng tung ra được các combo đòn chặt mù, nhưng không, đối phương lại tung ra Pokemon cuối cùng của họ, đó chính là Lantern. Lantern là một Pokemon một meta cũ, nói là thời điểm đó Lantern gần như là các team mà các bạn đi ở Greenwich gần như team nào cũng có Lantern. Tuy nhiên từ khi mà các đòn Spark đã bị nerf đi, đồng thời đòn xếp bị tăng thêm số lượng năng lượng sử dụng, thì Pokemon này đã dần ăn meta. Điều này cũng không quá quan trọng, bởi vì đây chỉ là một giải cúp và những meta cũ, nhưng có những bộ sạc mua và tính cover đến từ những hệ thuộc tính tốt thì chúng ta vẫn có thể sử dụng. Obstagoon sẽ cần phải có đến 4 đòn sạc mua để có thể hạ gục được Medicham, và mình chỉ việc tung một đòn Dynamic Punch để hạ gục được Obstagoon trong tình huống này, đồng thời tích trữ được thêm một đòn để tấn công lên trên Lantern của đối phương khi mà Pokemon này quay trở lại. Lantern bắt buộc phải tung một đòn Thunderbolt, xin lỗi các bạn, Thunderbolt hoặc là Thunder để hạ gục được Medicham trong hell rank này. Nhưng điều đó không cần phải quá quan trọng nữa, bởi vì mình chỉ việc tung ra Gastrodon và hoàn toàn farm down Lantern của đối phương thả các đòn Thunderbolt, và điều này tạo điều kiện cho Gastrodon hoàn toàn farm down bằng các đòn Mud Slap. Chúng ta lại có một game chiến thắng nữa. Game đấu tiếp theo chúng ta có một neutral league, đó chính là Primeape. Mình có 2 câu trả lời tốt hơn ở backline, đó chính là Mantine và Medicham, do đó mình đã quyết định swap sang Mantine. Mantine sẽ dễ dàng sang được một đòn Close Combat, đúng như vậy, rất dễ dàng sang một đòn Close Combat và draw out được Pokemon ở backline của đối phương, đó chính là Dewgong. Dewgong cần phải thả
một đòn sạc mua để có thể hạ gục được Mantine. Trong tình huống này, đối phương không thể nào mà farm down hoàn toàn Mantine của mình được. Và khi mà Mantine bị hạ gục thì Gastrodon sẽ có lợi thế khi sẽ xuất trận và tung ra các đòn Merge Slap, thả một đòn sạc mua hạ gục Dugong, và từ đó tích trữ một lượng năng lượng khá để đánh lên trên Primeape của đối phương. Vì đối phương đã quá tham lam và chọn farm quá nhiều nên mình đã kịp thời swap ngược lại sang Gastrodon. Gastrodon dẫu cho bị trúng một đòn Icy Wind, tuy nhiên các đòn Merge Snap và combo đòn của Pokemon này vẫn là tương đối mạnh. Đối phương lại sạc thêm được một sạc mua nữa, nhưng đây chỉ là đòn Rapid. Rapid không gây ra được quá nhiều tổn thương trên Gastrodon và mình phản công lại với đòn Body Slam. Body Slam cũng không phải là một high hitting move, bởi vì đây không phải là một đòn stab đá miệt đến từ phía Gastrodon. Đối phương bắt buộc phải thả thêm một đòn sạc move nữa, đây chắc chắn là đòn Rapid, và nếu như đòn Rapid này hạ gục được Gastrodon đúng như vậy và mình sẽ dễ dàng tung ra Medicham hoặc là Mantine. Mình quyết định tung ra Mantine trong tình huống này, hoàn toàn farm down Primeape của đối phương, đồng thời tích trữ một lượng năng lượng khá lên trên Mantine của mình. Pokemon mà đối phương tung ra chính là Gastrodon. Khá là căng thẳng bởi vì Medicham của mình không thể hạ gục được Gastrodon với chỉ một đòn Dynamic Punch, và đối phương ngoài ra vẫn còn có Dugong ở trong đội hình. Điều này làm cho mình nghĩ rằng mình cần phải có được ít nhất 3 đòn sạc move tích trữ trên Medicham. Đòn đầu tiên đã đi trúng đích Gastrodon, đây rất có thể là đòn Up Power, do đó mình lao shield nhưng đối phương đã thành công bay shield mình với đòn Body Slam. Mình phản công lại với một đòn Dynamic Punch tiếp tục. Nếu như đòn này lấy được shield cuối cùng, nhưng điều này cũng không khiến cho tình hình trở nên lạc quan hơn, bởi vì Dugong của đối phương có vẻ như vẫn còn một đòn sạc move tích trữ và Mantine của mình chỉ còn quá HP, không thể kịp lên được một đòn sạc move nữa. Dugong vẫn còn một đòn sạc move trong đó, do đó mình bắt buộc phải đầu hàng trong game đấu này. Tương đối là một game đấu đáng tiếc. Game đấu tiếp theo chúng ta có một Helix, đó chính là Mandibuzz. Mình ngay lập tức swap sang Mantine. Đối phương chọn ở lại, nhưng không, ở backline của đối phương còn có Mobeko. Mobeko là một Pokemon nói là cực kỳ khó chịu đối với Mantine. Dẫu cho các đòn Water Ball dù cho đi trúng đích thì Mobeko vẫn dễ dàng hạ gục được Mantine của mình với chỉ duy nhất một đòn Arrow Wheel. Mình quyết định down shield để bảo vệ cho Mantine còn khỏe, và sau đó tung ra các đòn Arrow với hy vọng rằng lấy được shield từ Mobeko. Đây chính là đòn Psychic Fang và mình đã thành công trong việc giữ cho Mantine sống sót. Tuy nhiên Mandibuzz vẫn là một cái gì đó quá khó nhằn đối với hai Pokemon còn lại của mình, và trong tình huống này thì mình cần phải có đến 3 đòn Dynamic Punch đi trúng đích, trong khi đối phương chỉ cần 2 đòn Aerial Ace là có thể hạ gục được Medicham của mình. Đòn Dynamic Punch đầu tiên lấy được shield đến từ phía Mandibuzz, mình còn phải có thêm sạc được ít nhất 2 đòn chọc mua nữa. Đòn Dynamic Punch thứ hai đến từ phía Medicham, một lần nữa lấy được shield cuối cùng của đối phương. Mình đã kịp thời lên được một đòn sọc mua Dynamic Punch thứ ba, nhưng tình hình vẫn không có tí lạc quan nào, bởi vì đối phương vẫn còn Pokemon thứ ba và Mantine của mình vẫn không kịp lên được một sạc mua nữa. Mình tung ra Gastrodon, tuy nhiên Gastrodon phải đối diện với các combo đòn sạc mua đến từ phía Mandibuzz. Mandibuzz bắt buộc phải tung ra được 3 đòn sạc mua để có thể hạ gục được Gastrodon của mình, và mình cho rằng đối phương có thể làm được điều này. Ngoài ra ở backline của đối phương vẫn còn có một Pokemon. Điều này làm cho mình nghĩ rằng ngoại trừ Pokemon cuối cùng của đối phương là Toxapex thì mình gần như không có cửa thắng, và Pokemon cuối cùng của đối phương là Scrafty. Và rõ ràng trong game đấu này mình không còn quá nhiều cửa chơi khi cả 3 Pokemon của mình đều bị cắn nặng với 3 Pokemon của đối thủ. Game đấu tiếp theo, Hydra D-League. Hydra là một league tương đối là hiếm gặp ở giải Strong Cup lần này. Đây chắc chắn chỉ là đòn Octazooka, mình có thể thay được một đòn này, do đó mình đã để cho đòn này đi qua, nhưng sức tấn công của Gastrodon đã bị giảm đi đến 2 bậc bởi vì đòn Octazooka.
đã thành công debuff được mình tung đòn body slam để bay shield của đối phương, sau đó nhanh chóng tung ra Medicham. Medicham đối đầu trực diện với Malama, và trong kèo này mình cần phải có 2 đòn Dynamic Punch đi trúng đích để hạ gục được Malama của đối phương. Trong khi đó Malama còn phải thả đến 3 đòn foul play, mình cho rằng như vậy. Không, như vậy là đối phương chỉ cần 2 đòn foul play và các combo sideways là đủ để hạ gục được Medicham của mình. Vì các đòn Dynamic Punch đã được tăng sức mạnh khá đáng kể trong mùa giải lần này, do đó mình đã dễ dàng thắng được kèo đối đầu với Malama. Và khi mà Kingdra quay trở lại, mình dễ dàng tung thêm một đòn Dynamic Punch nữa, Dynamic Punch đi trúng đích và hạ gục được Kingdra của đối phương. Ở backline đối phương còn có Anai Hihi, và mình đang up một siêu vẫn còn đón Mansai, đối phương bắt buộc phải đầu hàng trong tình huống này. Game đấu tiếp theo chúng ta có Quarkside Delete. Quarkside nếu trong các kèo đấu đối với Gastrodon thì mình cho rằng Gastrodon vẫn có một chút gì đó là có lợi thế hơn nó một Quarkside, bởi vì chúng ta chỉ việc tung một đòn Up Power đi trúng đích là hoàn toàn có thể farm down được Pokemon này với các đòn Mudslap, hoặc là một đòn Up Power đi trúng đích và thêm một đòn Body Slam nữa. Đối phương đã quyết định down shield để chặn đòn Up Power rất chính xác và phản công lại với các đòn Mud Bomb. Mình quyết định xạ và catch đòn Mud Bomb, tuy nhiên đối phương đã chơi tỉnh táo khi dừng lại một nhịp, và giờ đây họ có cơ hội tung ra đòn Stone Edge. Mình đã down shield để chặn chính xác được đòn Stone Edge. Và ở backline của đối phương còn có Tosabec. Tosabec thật sự là một Pokemon phải nói là rất mạnh ở giải Swan Cup lần này. Gần như ngoại trừ Gastrodon ra, Pokemon này có thể thi đấu với mọi kèo, dù là có siêu hay là không siêu. Thậm chí trong những kèo đấu với Mobile, nếu như chúng ta chỉ cần thả được trúng một đòn chặt move, chúng ta hoàn toàn có thể đao siêu và phân đao Pokemon này. Đòn Slowway đến từ phía Tosabec đã đi trúng đích Pokemon Mansai của mình, nhưng các đòn Aeroace đã đưa Tosabec vào trong phạm vi và mình có thể farm down. Không, một phạm vi mà một đòn Up Power có thể gộp, do đó đối phương đã phải down shield để chặn đòn này. Đồng thời Mansai của mình trước đó vẫn còn tích trữ một đòn chặt mua Aeroace, và Aeroace có lẽ sẽ đủ sức để hạ gục được Tosabec, nhưng không, Tosabec vẫn còn sống. Nhưng bù lại Pokemon này đang nằm trong hellbang mà mình có thể farm down với các đòn Psycho Curse. Mansai đã dễ dàng farm down Pokemon này với các đòn Wing Attack. Pokemon cuối cùng của đối phương là Brian. Brian là một Pokemon đúng kiểu là họng súng trong tay áo trong giải cúp lần này, bởi vì các đòn charm gần như sẽ đánh cực kỳ hiệu quả lên các Pokemon mang hệ bóng tối và giáp đấu. Và các hàng counter đối với Brian trong giải lần này cũng không xuất hiện quá nhiều, ngoại trừ Tosabec ra thì Pokemon này gần như sẽ có cửa chơi với tất cả những Pokemon còn lại. Đối phương nhận ra họ phải đầu hàng bởi vì mình đang có up một siêu và Quarkside chỉ còn có HP. Game đấu tiếp theo chúng ta có Gastrodon đấu kèo Mirror, và trong tình huống này mình đã quyết định swap sang Mantine để catch đòn Up Power. Mình đã catch được chính xác đòn này, Up Power không gây ra được quá nhiều tổn thương cho Mantine, nhưng ở backline của đối phương lại có một Pokemon mà Mantine của mình không muốn gặp, đó chính là Movico. Một đòn Arrow đã one shot Mantine của mình rất dễ dàng. Mình còn phải tung ra Gastrodon. Đây chỉ là các đòn Psychic Fan, do đó mình không cần phải shield, và việc mình cần làm đó chính là cố gắng farm down hoàn toàn Mobeco của đối phương. Mình cho rằng Mobeco của đối phương sẽ kịp thời lên được thêm một đòn Psychic Fan nữa nếu như họ được hưởng DRE, và mình quyết định hạ gục đối phương với một đòn Body Slam. Và khi mà Gastrodon của đối phương quay trở lại thì một đòn Up Power là đủ, nhưng đối phương đã down shield để chặn đòn này. Và ở backline một lần nữa chúng ta lại được thấy Mandibuzz. Mandibuzz là một Pokemon cực kỳ khó chịu đối với team này. Tuy nhiên các bạn sẽ được chứng kiến sức mạnh của Medicham trong game đấu này, bởi vì chúng ta đang up một siêu và Medicham có thể sạc được các đòn Dynamic Punch cực kỳ nhanh. Một lần nữa mình lại tung thêm một đòn Dynamic Punch thứ hai lên cho Mandibuzz, và đòn này tiếp tục đi trúng đích, đưa Mandibuzz vào trong tầm mà mình có thể Psycho Cut, farm down và hoặc là tung một đòn Dynamic Punch nữa để hạ gục. Và đòn Dynamic Punch thứ ba đã lấy được siêu cuối cùng của đối phương.
Mình nhận ra đối phương đã ngay lập tức swap và mình đã swap để catch được đòn up power lên trên Pokemon Gastrodon của mình. Tuy nhiên đó chỉ là đòn Body Slam bay shield. Do đó mình bắt buộc phải tung ra Medicham và ngay lập tức thả đòn Dynamic Punch. Dynamic Punch lại không thể hạ gục được Gastrodon trong kèo này. Đáng lẽ ra thì mình nên farm đến 2 đòn Dynamic Punch trước khi thả Charmu, thì đây sẽ là một kèo đấu mà mình có thể giành được chiến thắng. Tuy nhiên mình cho rằng Medicham không còn đủ HP để làm điều đó. Kèo đấu tiếp theo chúng ta có Brian League. Brian. Việc mà mình hãy làm đó chính là tung ra một đòn slam đi trúng đất và sau đó down shield để chặn đòn Disarming Void hoặc là Aqua Jet, hoàn toàn farm down được Brian của đối phương. Gastrodon vẫn còn rất nhiều năng lượng và ở backline của đối phương có Medicham. Nếu như đối phương không thả bất kỳ đòn Charmu nào thì mình sẽ lại lên thêm được một đòn Charmu nữa và đối phương bắt buộc phải thả đòn Charmu trước khi mình kịp thời tung đòn Body Slam. Đó lại là đòn Power Punch và sức tấn công của Medicham lại tăng lên. Cái gì đây? Medicham của đối phương chỉ có 1412 combat power. Có lẽ như đối phương không có đủ kẹo XL để nâng cấp Pokemon này, và điều này khiến cho một đòn Aerial Ace gần như là hạ gục được Medicham của đối phương. Đối phương một lần nữa chỉ tung đòn Power Punch và ở backline của đối phương họ có Mobeko. Medicham của mình sẽ dễ dàng sang được một đòn Aura Wheel đến từ phía Mobeko, do đó mình không cần phải shield đòn tấn công này và mình cần phải làm đó chính là tung ra back to back Dynamic Punch để hạ gục được Pokemon Mobeko của đối thủ. Lần này mình bắt buộc phải down shield để bảo vệ cho Medicham còn khỏe mạnh, đồng thời Quick Lock vẫn chưa quay trở lại, do đó mình dễ dàng tung một đòn Dynamic Punch nữa để hạ gục được Mobeko của đối phương. Dynamic Punch, boom, one shot Mobeko của đối phương và thêm một đòn Psycho Curse nữa là hạ gục được Medicham của đối thủ. Trở lại với game đấu cuối cùng của ngày hôm nay, chúng ta có Lantern D-League. Đây là một Wood League. Đã có một câu trả lời khó dành cho mình, đó chính là Shelly. Jellicent là một Pokemon từng cũng khá là ít gặp ở trong giải đấu lần này, và đặc biệt mọi việc còn trở nên khó khăn hơn khi với đòn Surf. Mình phản công lại với một đòn Up Power và đã lấy được shield từ phía Jellicent. Mình nhận ra rằng nếu như mà Lancen quay trở lại thì Pokemon meta của mình không còn có cửa chơi, do đó mình đã bắt buộc phải tung ra Pokemon này để lãnh các đòn Charmu từ Jellicent. Phản công lại với một đòn Aerial Ace. Aerial Ace sẽ đưa Jellicent vào trong tầm mà mình có thể farm down với Gastrodon. Đối phương nhận ra rằng họ không nên ở lại nữa, và khi mà Squid Clock quay trở lại, họ đã tung ra Lantern một lần nữa và hoàn toàn Spark farm down để có rất nhiều năng lượng. Điều này khiến cho trận đấu trở nên vô cùng là khó đoán, bởi vì hai đòn sớp đến từ phía Lantern sẽ đủ sức để hạ gục được Gastrodon của mình. Do đó mình đã quyết định không sử dụng tình huống này mà chỉ phản công lại với một đòn Up Power. Jellicent của đối phương vẫn còn đó khá là nhiều năng lượng. Ở backline của đối phương vẫn còn đó Gastlaw. Vì Medicham của mình không đi đòn counter, do đó chắc chắn rằng một đòn Dynamic Punch vẫn không được hạ gục được Gastlaw. Mình cần phải có đến 4, chính xác là 4 đòn Charmu để có thể thắng thế được Gastlaw trong tình huống này, nhưng thực sự là quá khó bởi vì các đòn Psycho Cut đều là đánh không hiệu quả lên trên Gastlaw các bạn ạ. Nhưng hai đòn tấn công đến từ phía Medicham đã hạ gục được Gastlaw. Đối phương nhận ra rằng họ có thể tung ra Jellicent để kết liễu mình với các đòn Surf, và mình cần phải catch được đòn Charmu từ Jellicent lên trên Pokemon Gastrodon của mình để giành được chiến thắng. Đối phương ngay lập tức thả đòn Charmu, và với việc mình không thể catch được đòn Charmu này, đây không thể nào là một thắng lợi trong trận đấu của mình, một game đấu tương đối là đáng tiếc. Các trận đấu của mình trong video ngày hôm nay đến đây là kết thúc. Mình hy vọng rằng một team với Gastrodon D-League
Backline gồm có Manchai và Medicham sẽ giúp cho các bạn đánh hiệu quả hơn trong giải đấu Scrum Cup lần này. Nếu như các bạn thấy video của mình là hay và hấp dẫn, giúp cho các bạn đánh Go Virtual League tốt hơn. Hy vọng rằng các bạn sẽ tiếp tục ủng hộ cho kênh YouTube Thunderstorm Go của mình bằng cách like và subscribe kênh, nghĩa là đăng ký kênh đấy các bạn ạ. Đồng thời chia sẻ các video trên kênh một cách rộng rãi hơn. Điều này sẽ giúp cho kênh của mình ngày càng phát triển hơn, nhất là đối với cộng đồng PvP của các trainer Việt Nam. Xin cảm ơn các bạn một lần nữa và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt các bạn.